Khoảng thời gian này, con ngoan ngoãn một chút cho ba, dỗ cho ông nội vui vẻ. Nếu mà ông nội biết về chuyện 200 tỷ đó, thì không ai cứu nổi con đâu. Con biết rồi mà ba, công ty là của ba. Nói một là một mà, ông nội không quản được con, chỉ có ba mới có thể quản con thôi. Cũng đúng thôi. Chuyện của công ty, đương nhiên là do ba quyết định. Vẫn là Ngọc Ngọc nhà chúng ta hiểu chuyện nhất. Cũng không biết tại sao, ông nội lại mời cái đồ xui xẻo Lý Thanh đó về tham gia tiệc mừng thọ nữa. Nghĩ đến thôi đã thấy tức rồi. Là ai đang nói cháu gái của tôi là đồ xui xẻo vậy hả? Nói nó thì nói thôi. Ngọc Ngọc, lại đây, mau qua đây cho bà nội nhìn cái nào. Bà nội ơi, cái cô Lý Thanh đó, sao còn chưa đến nữa vậy? Quan tâm cái đồ sao chổi đó làm gì? Đồ sao chổi? Không phải là nói đến là sẽ đến sao? Ông nội, bà nội, Lý Thanh, đừng nghe bà nội cháu nói nhảm. Đến đây. Chỉ cần người được mừng thọ vui vẻ là tốt rồi. Bà đoán xem cháu đã chuẩn bị quà gì cho bà. Món quà mà cháu gái yêu quý chuẩn bị cho bà. Bà nội thích hết. Lý Thanh, cô đã chuẩn bị món quà gì cho tôi vậy? Hay là cứ xem món quà của cháu gái yêu quý của bà trước đi. Bà nội, cháu biết là bà thích hương kim nhang, nên cháu đặc biệt bái sư Tố Tâm. Cháu đã học hương đạo hơn 1 năm rồi. Sư phụ của cháu đã làm lại hương kim nhang từ các công thức làm hương cổ xưa, hương thơm lâu không tan, nghe nói còn có công dụng làm đẹp da nữa. Ngọc Ngọc làm cho bà tấm hương này, như vậy thì bà có thể mang theo bên mình rồi. Má Trương à, Pocket Cine. thơm thật đó nha. Bà vừa ngửi nó thôi thì đầu óc của bà đã tỉnh táo hơn rất nhiều rồi. Mọi người mau truyền cho mọi người ngửi thử đi. Mùi hương dễ chịu. Lý Ngọc vậy mà lại học từ thầy Tố Tâm. Đệ tử cuối cùng của thầy Tố Tâm, thảo nào có thể làm được hương kim nhang. Bà nội, hương cháu làm cho bà. Lý Thanh, đồ sao chổi cô. Đây là hương thơm cổ xưa mà đại sư Tố Tâm đã làm lại cho tôi. Trên đời chỉ có một cái thôi. Ngọc Ngọc đã tốn rất nhiều công sức mà cô lại làm hỏng của nó. Cô lấy cái gì để đền cho tôi đây? Ôi vợ à, bà tức giận như vậy làm gì? Miếng hương bài này lại mua thêm một miếng nữa là được rồi. Ông nội à, ông không biết gì cả. Sư phụ không hề để lại bất kỳ ghi chép nào cả. Miếng hương bài này sợ là đã không còn cái nào khác nữa. Bà nội ơi, bà đừng tức giận ảnh hưởng đến sức khỏe. Cháu tin là chị gái không phải cố ý tại bữa tiệc làm mọi người mất vui đâu ạ. Bà thấy là cô ta cố ý đó. Được rồi, tôi tin tưởng Thanh Thanh. Con bé không phải cố ý đâu. Miếng hương bài này tôi sẽ bồi thường thay con bé. Ông nội à, miếng hương bài này thật sự không phải do cháu làm vỡ mà. Quy trình sản xuất hương bài được tạo thành từ mùi hương, thêm vào bột dính, nước và các chất phụ gia khác. Sau khi trải qua lọc mài và thấm mùi hương, cuối cùng được phơi khô, tách khuôn và thành hình. Trải qua rất nhiều trình tự như vậy, nên kết cấu rất cứng cáp, không dễ bị làm hỏng. Tôi lấy đâu ra sức lực lớn đến nỗi có thể dễ dàng làm vỡ nó như vậy chứ? Không tin thì mọi người có thể bẻ thử xem. Quả thực cái này bẻ tới bẻ lui cũng không gãy, chứ đừng nói là ngã. Con thì biết cái quái gì chứ? Con mới từ dưới quê lên thành phố được vài năm thôi. Con biết cái gì gọi là cổ hương sao? Tôi nghĩ lỡ như có ai đó đã cố ý làm hỏng, khiến hương bài có vết nứt từ trước đó rồi. Đê dài nghìn dặm cũng vỡ vì tổ kiến. Đến lúc đó nhẹ nhàng ngã một cái, nó sẽ vỡ vụn dọc theo những vết nứt đã bị giở trò trước đó. Nếu như tôi đoán không lầm thì bề mặt này có vết lõm, lại rất trơn và sạch sẽ, nhưng bên trong lại rất thô. Đó chính là do việc làm này mà tạo thành. Cô nói lời này là có ý gì? Ý cô là tôi cố tình làm hỏng hương của đại sư Tố Tâm sao? Hơn nữa, những gì cô nói là vô căn cứ. Đừng có ở đây mà tỏ ra nguy hiểm. Những gì tôi nói có căn cứ hay không? Cô có thể đi tìm các chuyên gia để kiểm tra thử. Tôi nghĩ ở nơi mọi người đều nhìn thấy, tôi không thể trong thời gian ngắn như vậy dùng vật sắc nhọn để cào xước hương bài, rồi sau đó lại đập vỡ nó. Hơn nữa mọi người cũng biết đấy, trước giờ tôi không ở Lý gia. Vậy nên cô nói đi, có phải cô cố tình gài bẫy hại tôi không?
Bà nội, bà nhìn cô ta kìa, cô ta vừa ăn cướp vừa la làng, còn đổ oan cho cháu nữa. Bà nội ơi, cô cút ra ngoài cho tôi. Thôi mà đủ rồi. Không phải chỉ là một miếng hương bài thôi sao? Mấy người có cần làm quá lên như vậy không hả? Bà nội, miếng hương bài này tốt nhất là nên đập vỡ đi. Lý Thanh, sao cô lại độc ác như vậy chứ? Lý Thanh, nếu như cô còn như thế nữa thì cô đừng hòng bước chân vào Lý gia nửa bước. Cháu vẫn chưa nói xong mà bà nội ơi. Ý của cháu là nếu như bà dùng miếng hương bài này rồi thì tiệc mừng thọ năm sau sợ rằng sẽ thành đám tang mất. Cô xui xẻo. Bà nó ơi, bà sao vậy? Lý Thanh, cho dù bà nội không thích cô cũng không thể ác độc mà trù ẻo bà nội chứ. Thanh, ông nội à, cháu chỉ nói sự thật mà thôi. Miếng hương mà Lý Ngọc mang về, nó có vấn đề. Những nguyên liệu trong miếng cổ hương này, ví dụ như hoắc hương, đương quy, bạch chỉ, có rất nhiều điểm tương đồng với y học cổ truyền Trung Quốc. Nhưng trong quá trình phối hương, nếu như xuất hiện một vài sự xung đột của các nguyên liệu thì sẽ sản sinh ra một vài tác hại không lường trước. Tôi không muốn hại bà nội. Đây là công thức tạo hương của đại sư Tố Tâm mà, sao có thể có vấn đề được chứ? Hơn nữa, sao cô có thể vừa nhìn thôi thì biết ngay có vấn đề chứ? Bởi vì tôi đã sử dụng chỗ này và cả chỗ này nữa, trùng hợp là cô đều không có. Nhưng mà nếu như cô có thể chuẩn bị tất cả nguyên liệu trong công thức tạo hương này cho tôi thì tôi có thể làm lại nó ngay tại đây cho mọi người xem. Cái miếng hương này, những bước trước đã hoàn thành, còn thiếu một bước ủ hương nữa là hoàn thành bước cuối cùng rồi. Có hơi lâu đấy, nhưng mà mùi hương đã gần như y hệt rồi. Không tin mấy người ngửi thử đi. Hương quả thật rất thơm, giống y đúc. Còn về những bằng chứng khác thì tôi đã mời đến bên có quyền lực nhất. Cửu gia đến rồi. Tố Tâm, nghệ nhân làm hương nổi tiếng. Cô ơi, em đừng gọi tôi là cô nữa. Cô là Tố Tâm sao? Đúng vậy, tôi ở tại đây. Trước tiên xin lỗi tất cả mọi người, do tôi dạy bảo đệ tử không nghiêm, suýt nữa thì gây chuyện lớn rồi. Miếng hương này quả thật có vấn đề. Hương này là do tôi tìm tòi nghiên cứu trong nhiều năm mới có thể có được công thức làm hương. Nhưng trong quá trình này, tôi cả ngày đồng hành với công thức làm hương này. Dần dần tôi phát hiện cơ thể mình không khỏe. Mấy ngày trước tôi mới có thể hồi phục lại được. Nhưng mà điều mà tôi tuyệt đối không ngờ tới là Lý Ngọc, cô ta đã lấy sản phẩm thí nghiệm bỏ đi của tôi đến đây tranh công. Lý Ngọc, cô thực sự hết thuốc chữa rồi. Lý Ngọc à, sao cháu lại dám trộn đồ chứ? Bà ơi, cháu chỉ muốn làm bà vui thôi, cháu không biết. Cô ơi, em, Lý Ngọc à, cô là người không ngay thẳng. Sau này đừng đến chỗ tôi nữa. Cô ơi, em sai rồi, em. Cửu gia, tôi không có học trò nào như nó. Tôi rất hổ thẹn. Xin phép đi trước. Ông nội ơi, đây là viên thuốc bí truyền mà cháu tự tay làm, là món quà mừng thọ mà cháu tặng cho bà nội. Có tác dụng rất tốt cho tim và cơ thể. Ở thời điểm quan trọng còn có thể cứu một mạng. Bởi vì có người muốn vu oan giá họa cho cháu, nên cháu sẽ ở trước mặt mọi người để mọi người chứng kiến một chút, tránh cho gây ra nhiều phiền phức. Đúng vậy, ông cụ Lý, chắc là ông vẫn chưa biết phải không? Vậy thì trên dưới Lý gia của ông đều đã giấu kín chuyện này với ông rồi. Cháu gái hiếu thảo của ông đã trộn 200 tỷ của tập đoàn để đầu tư. Kết quả là hoàn toàn trắng tay. Thật đúng là ba nào con nấy mà. Sự nghiệp mà ông xây dựng trong nhiều năm sắp bị người ta tiêu hết sạch rồi. Đồ bất hiếu. Con nói rõ cho ba biết, rốt cuộc thì chuyện gì đang xảy ra vậy? Ba à, chuyện này không thể trách con mà. Chuyện này tất cả là tại đứa con gái bất hiếu này. Lý Ngọc à, 200 tỷ này hết sạch hết rồi sao? Bà nó ơi, ông nội bà nội, tim của bà cháu trước giờ không khỏe, bây giờ phải làm sao đây? Bà nội, ông nội, để cháu. Pocket Cine. Bà ơi. Ông nội,
Sau này nếu có trường hợp khẩn cấp, chỉ cần uống một viên. Nếu như mọi người ở đây đều không chào đón tôi, vậy thì tôi đi trước nhé. Ông nội à, hai người chú ý giữ gìn sức khỏe. Đứng lại. Cô là ai? Cô có thể thông hành không? Tập đoàn Lý Thị không phải nơi ai cũng có thể vào được. Tôi cũng không ngờ, hiện tại vòng vốn đang gặp vấn đề. Tiền lương sắp không trả nổi, mà tập đoàn Lý Thị vẫn là nơi cao cấp, mà tôi không thể vào đấy. Cô là ai vậy mà dám nói tập đoàn Lý Thị chúng tôi? Tôi sao? Chỉ là đánh giá khách quan về cái tên khốn đó thôi. Cô là Lý Thanh. Lý Thanh, cô dám nói chúng tôi như vậy sao? Cút đi, hỗn láo. Đánh chó cũng phải nhìn chủ. Tôi đây chính là đang đánh hai con chó các anh đấy. Ôi trời ơi, là ngọn gió nào mang cô Lý thổi tới đây vậy? Phòng trước đây của cô Lý đang được dùng làm nơi để đồ, dùng rất là thoải mái đấy. Hay là cô về trước đi, không có chỗ để tiếp đón cô. Tôi nhớ, cho dù tôi không phải đại tiểu thư của tập đoàn Lý Thị, tôi cũng vì công ty đã viết rất nhiều kế hoạch, lấy về không ít dự án lớn. Bây giờ tôi vẫn chưa nghỉ việc. Quản lý, anh nói những lời này bị người khác nghe thấy được, có lẽ sẽ thấy anh vô tình lắm đấy. Tập đoàn Lý Thị không có một đồng nào là cổ phần của cô. Ở đây giả vờ làm đại tiểu thư gì chứ? Vậy bây giờ tôi chính thức thông báo cho cô. Lý Thanh, cô bị sa thải, mau biến đi. Muốn tôi biến? Vậy trước tiên anh hãy ký quyết định sa thải này rồi hãy nói. Theo lý thuyết, anh phải bồi thường cho tôi gấp 3 lần, cộng thêm nữa bản vẽ thiết kế trước đây. Theo quyền tác giả, nó cũng phải là của tôi. Ôi, Lý Thanh nhà, bây giờ cô nghèo đến mức phải đến tập đoàn Lý Thị để xin ăn sao? Cô hỏi những nhân viên ở đây xem, ai có thể đòi một đồng nào từ Lý Thị hả? Tôi theo họ người đó. Người làm công phải có sự tự giác của người làm công. Anh cũng thật là con chó ngoan của Lý Tổng. Đừng quên, trong mắt Lý Tổng, anh cũng chỉ là một người làm công. Nói không chừng ngày nào đó anh sẽ bị cuốn gói cút đi đấy. Cô nói gì đấy? Chị Thanh Thanh, chị có sao không? Cái thể loại gì vậy chứ? Dám đổ lỗi cho Lý Thị. Cái thể loại gì vậy chứ? Dám đổ lỗi cho Lý Thị. Ai đang quay phim? Mau tắt đi, mọi người mau xem đi. Lý Thị đánh đập nhân viên bị lộ, lên top tìm kiếm rồi. Mấy người còn dám xem sao? Mau tắt đi. Giám đốc à, bây giờ mọi người trên khắp đất nước đều biết đến anh rồi. Mau nói xin chào với mọi người ở trong kênh trực tiếp đi này. Lý Thanh, Lý Thanh, con tiện nhân này. Bây giờ tôi chính thức nộp đơn kiện anh và Lý Thị. Các người bị nghi ngờ vi phạm luật lao động trong thời gian dài, xúc phạm đến nhân viên công ty. Nhân viên bị các anh ép buộc phải rời đi, bây giờ đã cung cấp đủ bằng chứng, sẵn sàng liên hợp lại cùng nhau kiện tập đoàn Lý Thị mấy người. Tôi nghĩ nếu không có gì bất ngờ xảy ra, người kế tiếp bị tập đoàn Lý Thị đưa ra quyết định sa thải chính là giám đốc anh rồi. Có lẽ mọi người đều giống với tôi, thức khuya tăng ca để theo kịp tiến độ của dự án. Chị Thanh Thanh, chị nói đúng. Chúng tôi đã thức khuya để tăng ca mỗi ngày, còn phải chịu những lời mắng chửi của cấp trên. Đồng lương ít ỏi kiếm được cũng không nhận được. Chúng tôi không có đường lui, cho nên chúng tôi chỉ có thể bị công ty lợi dụng, bóc lột sức lao động. Hôm nay, nếu như không phải chị Thanh Thanh kéo tôi lại, thì tôi đã nhảy từ trên lầu của công ty Lý Thị xuống rồi. Nhưng mà điều này thì có ảnh hưởng gì đến Lý Thị đâu chứ. Ngày mai tìm vài người lao công đến dọn dẹp sạch sẽ, mọi người vẫn sẽ quay lại làm việc như thường. Vậy nên chúng ta không thể hành động bồng bột. Tôi sẽ cùng với những đồng nghiệp đã bị sa thải cùng nhau đối đầu với Lý Thị. Nếu như mọi người có bằng chứng, có thể liên hợp với tôi cùng nhau chống lại Lý Thị. Tập đoàn Bạch Vân bây giờ do tôi chính thức tiếp quản. Hiện tại bộ phận kế hoạch đang cần rất nhiều nhân tài. Nếu mọi người không chê thì có thể gửi cho tôi một phần hồ sơ. Tôi là một người sếp, cũng là một cựu nhân viên, sẽ đảm bảo cho mọi người có cuộc sống ổn định. Tiểu Nguyệt, tôi có bằng chứng, vẫn luôn giữ ở đây. Chị Thanh Thanh, bên phía tập đoàn của chị còn đang trống vị trí nào không? Lý Thanh,
Cô đúng là xảo quyệt. Không ổn rồi Lý tổng. Thẩm thị đột nhiên hủy hợp tác với chúng ta. Thẩm thị sao? Thẩm thị của Thẩm Quốc Hưng sao? Cửu gia sao? Lý tổng à, chúng ta đã đắc tội với Pocket Cine. một nhân vật lớn như Cửu gia từ khi nào vậy? Nhưng mà kế hoạch này chúng ta đã rất cố gắng mới làm ra được mà. Cửu gia à, tôi sẽ đi gặp anh ấy. Cửu gia không phải người mà Lý tiểu thư muốn gặp là có thể gặp đâu. Thậm chí cô cũng không thể lên tầng cao nhất. Hay là cứ quay về đi. Sao cô lại có thể lên tầng cao nhất của tập đoàn Thẩm thị vậy? Người có quyền này còn không đếm nổi một bàn tay đó. Tổng giám đốc Lưu à, đây là ai vậy? Ông đưa cái thể loại gì lên tầng cao nhất vậy hả? Lỡ như làm phiền đến Cửu gia thì sao đây? Không phải, tôi muốn gặp Thẩm Quốc Hưng. Ngày nào cũng có rất nhiều người đến đây muốn gặp Cửu gia. Lấy số rồi thì phải xếp hàng. Chắc phải đợi đến 3 năm sau mới đến lượt cô đó. Thư ký của Cửu gia chính là kiểu người này sao? Sao lại có thể thiếu tôn trọng người khác đến vậy? Bảo vệ. Bảo vệ đâu rồi? Đuổi con đàn bà điên này khỏi đây cho tôi. Ở đây hét toáng lên làm gì thế? Phu nhân, sao cô lại đến đây? Phu nhân sao? Tôi phải ra ngoài một chuyến, giúp tôi liên hệ với tài xế. Được. Sao cô lại đến đây? Cửu gia à, thật sự xin lỗi. Thư ký của anh nói tôi muốn gặp anh thì phải xếp hàng đến tận 3 năm sau. Vậy thì 3 năm sau tôi sẽ quay lại. Để tôi xem ai dám cản cô ấy. Buông tay. Còn không mau đi. Thư ký. Đến cả phu nhân mà cũng không nhận ra. Ngày mai không cần đến làm việc nữa. Lý Thanh, sao con lại ở đây? Này, ba đang nói chuyện với con đó. Con không nghe thấy sao? Ba hỏi con tại sao lại ở đây. Lý tổng, tôi đã từ chức ở tập đoàn Lý Thị rồi. Vậy tôi đi đâu? Không cần phải báo cáo cho ông. Cái đứa vô ơn này. Ba nuôi dạy con lớn như vậy là để cho con phản bội Lý thì sao? Ba, đừng lãng phí thời gian với chị ấy nữa. Chúng ta còn có việc quan trọng. Nói đúng lắm. Hãy đợi đấy. Sau này sẽ xử lý con. Kế hoạch cuối cùng cho dự án công trình Hải Lộ sẽ bắt đầu ngay bây giờ. Đây là toàn bộ bản về thiết kế cho dự án xây dựng khu vực uốn lượn của tập đoàn Lý Thị và tập đoàn Hải Lộ ở bên hướng Đông Nam. Chúng tôi lên kế hoạch xây dựng các công trình ven biển. Vì sao bản kế hoạch này lại trùng lặp quá nhiều với kế hoạch của chúng ta vậy? Trên đời này có nhiều chuyện tình cờ như vậy sao? Lý tổng à, chúng ta phải làm sao đây? Trên đây là toàn bộ các phương án thiết kế của chúng tôi. Được đó, mỗi khía cạnh đều rất chi tiết và toàn diện. Cô Lý đúng là tuổi trẻ tài cao đó. Lý tổng à, ông có đứa con gái như vậy, tập đoàn Lý Thị có người kế thừa rồi. Nói quá rồi, nói quá rồi. Thế hệ trẻ vẫn phải học hỏi nhiều hơn từ thế hệ trước. Cũng không biết là sau này có cơ hội này nữa hay không. Khiêm tốn rồi, người tiếp theo, tập đoàn Bạch Vân. Còn chờ gì nữa, mau bắt đầu đi, đừng làm chậm trễ thời gian của mọi người chứ. Lý tiểu thư, nếu như còn không bắt đầu nữa, sẽ coi như cô đã rút lui khỏi cuộc đua này đó. Tôi có thể từ bỏ tư cách ứng cử này. Nhưng trước khi tôi từ bỏ tư cách tranh giành hạng mục này, tôi vẫn hy vọng mọi người hãy cùng xem bản thiết kế của chúng tôi nhé. Cái này chắc là có đến 80% trùng khớp rồi. Loại cạnh tranh không lành mạnh này sao có thể xảy ra ở tập đoàn Hải Lộ được chứ? Lý Thanh, bà nuôi con lớn thế này rồi là để con sao chép bản thiết kế của công ty sao? Ra đây để làm trò cười à? Ba ơi, ba đừng tức giận mà. Lý Thanh trước đây làm việc ở Lý Thị, giống ý tưởng cũng là điều bình thường mà. Lý tiểu thư,
Mời cô về cho. Sau này Hải Lộ cũng sẽ không hợp tác với Bạch Vân lần nào nữa. Tập đoàn Bạch Vân bị hủy bỏ tư cách cạnh tranh. Lý Tổng, sau này hợp tác vui vẻ nhé. Hợp tác vui vẻ? Chúng ta không thể vì một số người nào đó làm ảnh hưởng đến tâm trạng hợp tác của chúng ta được. Lý Tổng, chuyện này phải làm sao đây? Cái này, ba thực sự không muốn xác nhận lại lần nữa sao? Sao con còn chưa đi nữa? Điều 53. Nếu bên B xảy ra tranh chấp về quyền sở hữu và có hành vi sao chép, tiết lộ thông tin, ảnh hưởng đến uy tín và tiến độ dự án của bên A, bạn sẽ phải trả những khoản bồi thường thiệt hại cao ngất trời. Lý Thanh, cô lại đang làm cái quái gì vậy? Tôi đã chờ giây phút này từ lâu rồi. Người đâu? Đuổi nó ra ngoài. Người của tôi chắc là đã từ tập đoàn Lý Thị quay lại rồi. Anh ấy sẽ mang theo một món đồ không thuộc tài sản của công ty. Trên bàn của Lý Ngọc khi tôi còn làm việc ở Lý Thị, đó là quyển sổ phác thảo của tôi và mang đến đây. Em gái, em không có khả năng làm bản thiết kế nhưng mà lại có không ít mưu đồ. Nói là vứt hết đồ của tôi đi, nhưng lại lén giấu đi món đồ quý báu của tôi. Cô đừng có ngậm máu phun người. Đó là quyển sổ thiết kế của tôi. Đó là lý do tại sao cô đã bí mật lấy nó ra và xem lại toàn bộ cả đêm trước ngày tranh dự án, để tránh ngày hôm sau lên sân khấu làm trò hề. Lý Ngọc, không phải cô nói bản thiết kế này đều là do cô làm sao? Cô phải chịu trách nhiệm pháp lý đó. Em gái, mọi người đều đang cho em một cơ hội để tự mình chứng minh sự trong sạch đó. Sao vậy? Muốn tôi giúp cô không? Cô Pocket Ba à, Cine. máu ba đã hút từ tập đoàn Bạch Vân. Con sẽ khiến cho ba nôn ra từng chút một.